Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách làm bánh bao nè. Bánh bao hấp nhân thịt với lớp bột thì trắng tinh, mềm, bông, xốp. Và mình chỉ không có cần dùng bột nở luôn á. Mình không cần kinh nghiệm, vẫn có thể làm được thành công nha. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video ha. Cái phần bột mì mình chuẩn bị ở đây là cái loại bột mì cao cấp. Các bạn không có cái loại này thì mình dùng cái loại hoa hồng xanh cũng được luôn. Cái vỏ bánh nó sẽ trắng hơn. Bên đây là mình dùng 300ml sữa tươi không đường, 3 muỗng canh đường. Men này mình dùng 2 muỗng cà phê dung, thêm một ít muối nữa nha. Rồi bây giờ pha bột thì các bạn sẽ cho hết cái gói bột này là 500g, là khoảng 6g men nha. Với 500g bột là mình thấy cái phần bột của mình nó nở ngon á. Rồi mình cho muối vô nè. Các bạn sẽ cho đường vô. Cái lượng đường này thì cái vỏ bánh nó sẽ đậm đà. Còn nếu mà các bạn dùng cái loại sữa có đường thì mình giảm cái lượng đường ở trong công thức này lại. Mình trộn cho nó đều sơn cái, rồi cái mình hãy lấy cái phần sữa tươi mình cho vô nha. Sữa tươi thì các bạn để bình thường thôi, không cần phải ấm nóng. Nếu mà có ấm chỉ ấm nhẹ 30 độ thôi, chứ không thôi là các bạn làm nóng quá thì men nó không còn hoạt động. Có nhiều bạn làm để cái phần nước hơi nóng là men nó sẽ bị chết. Và cái phần men mình dùng là phải men mới ha, nó mới hoạt động mạnh. Các bạn trộn đều xong thì mình thấy cái phần sữa nó phủ đều vào trong bột vậy nè. Mình thêm vào đây muỗng canh dầu ăn hoặc là cái nước mỡ heo thắng ra cũng ngon nữa. Rồi các bạn sẽ nhồi. Mình nhồi từ từ cho khối bột nó quyện lại. Thì cái bước nhồi này không có khó đâu. Các bạn không có cần phải kỹ quá. Mình chỉ cần nhồi cho nó quyện sơ lại một cái thôi. Mình thấy nó quyện lại là được rồi. Cái đậy lại mình để khoảng 5 phút đi. Sau 5 phút thì các bạn hãy nhồi sơ lại một cái. Lúc này các sợi protein ở trong bột nó giãn nở ra. Thì cái phần bột của mình nó mịn hơn. Nó dễ nhồi lắm. Các bạn đừng có nhồi ngay một lần thì nó hơi khó. Nó mềm và nó mịn vậy nè. Rồi xong bây giờ mình sẽ thoa một lớp nước hoặc là dầu ăn nha, để cho bột của mình nó ẩm. Sẽ đậy kín mình ủ từ 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ. Phần nhân ở đây thì mình dùng 300g thịt nạc xay ra, dùng cái loại nạc quai heo cho nó ngon. Bên đây thì mình có hành và ngò cho nó thơm. Thêm nửa cái củ sắn ha, khoảng 300g Các bạn rửa cho nó sạch. Bên đây là nấm mèo đen mình ngâm nước cho nở, củ hành tím. Rồi cái phần củ sắn này nếu các bạn sắc thì mình sắc hạt lựu nhỏ nhỏ cho nó đều. Còn ở đây thì mình sắc ra hơi to một chút để mình xay. Xay thì các bạn dắt nước nó dễ lắm. Mình sẽ cho vào trong cối, xay nó cũng nhanh nữa. Còn nếu sắc thì phải sắc thật là nhỏ nó mới đều, và mình dắt nước nó mới dễ. Xay thì mình xay nhẹ một cái là bắt đầu nó nhuyễn rồi, cái mình dắt nước. Các bạn sẽ cho hết cái phần củ sắn mình đã xay ra vô trong cái khăn vải thưa. Mình dắt nước để cho phần nhân của mình nó khô ráo nha, không thôi một chút nữa nhân nó bị ướt Cái củ sắn này nó ra nhiều nước dữ lắm. Rồi nó khô ráo rồi mình cho trở lại cái thau. Đây các bạn thấy nó nhuyễn và nó khô vậy nè, nó tơi ra. Mình sẽ cho phần thịt vô để bắt đầu mình ướp thịt ha. Cho tiếp cái phần nấm mèo đã sắc nhỏ vô. Các bạn xay cũng được luôn. Rồi mình cho hành lá và ngò. Rồi cái củ hành tím nha, mình cũng băm ra cho nó nhỏ. Mình nêm vào đây một muỗng canh lưng rượu mai quế lộ ha, cho nó thơm. Thêm vào đây một muỗng canh đường, một muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê muối, tiêu xay. Rồi trộn đều tất cả các nguyên liệu này lên, cho gia vị nó thấm đều. Với cái công thức này thì cái lượng gia vị mình nêm vô đây là nó vừa ăn luôn nha. Còn ngoài ra các bạn có thể thêm lạp xưởng thì mình cắt miếng mình trộn cùng vô. Mình nhồi sơn cái để cho phần nhân của mình nó quyện. Mình làm cái phần này là làm nhân sống, cho nên cái phần củ sắn mình sơ chế hơi kỹ một chút. Xong rồi các bạn sẽ vo viên.
Cái lượng bột này thì mình sẽ chia làm 12 viên nha. 500g bột thì mình thấy làm cái bánh cũng vừa ăn. Để qua một bên, các bạn cũng làm tương tự những cái viên còn lại. Quay trở lại thao bột, các bạn ủ đến khi nào mà bột nó nở lên gấp đôi á. Ở đây là mình ủ 1,5 tiếng đồng hồ. Khi mà mình nhấn vào mình thấy bột nó không có nổi lên trở lại á là nó được. Những cái sợi protein ở trong bột á, nó nở ra nè, bột của mình có rất là nhiều bong bóng. Rồi mình sẽ cho cái khối bột ra. Lúc này mình sẽ nhồi sơ lại ha, để cho cái phần bột á nó mịn hơn. Có phần dầu ăn á, các bạn nhồi nhìn cái cục bột nó cũng bóng hơn nữa. Nhồi sơ khoảng chừng 3 cho đến 5 phút là được, không có cần phải nhồi lâu. Xong rồi bây giờ các bạn sẽ chia bột ha. Mình thấy bột rất là mịn luôn nè. Mình sẽ chia nó ra cái dạng hình dài dài đi, để cắt khúc cho nó dễ. Làm vậy mình thấy nó nhanh nè. Rồi các bạn ngắt cho nó đứt ra. Sẽ chia thành 12 cái phần bột, tương đương với 12 cái viên nhân. Do đây á, là cái bánh mình làm nhân sống, cho nên là mình không có làm lớn quá. Còn nếu cái phần nhân mà các bạn xào cho nó chín á, thì nó hơi tơi rời. Rồi mình sẽ phủ một ít bột khô ha, cũng là bột mì luôn. Các bạn sẽ vo cái phần bột này lại, lẫn từ bên ngoài vào trong, để cho cái phần da bên ngoài nó láng hơn. Rồi cái mình vo tròn lại. Vậy là xong rồi nè, một cái viên bột. Làm cái kiểu này á, thì cái phần da bên ngoài một chút mình cán nó sẽ bóng. Làm xong hết thì các bạn sẽ cán sơ qua nha. Đây chính là cái bí quyết giúp cho các bạn cán bột nó không có bị co. Mình có rất là nhiều cái lời bình luận á, hỏi là cán bột bị co. Thì đây chính là bí quyết nè. Các bạn cứ cán sơ qua hết một lần đi. Sẽ quay trở lại cái miếng bột đầu tiên, mình sẽ lấy mình cán trở lại nha. Lúc này các bạn thấy bột nó sẽ không có bị co. Và mình sẽ cán cái phần mép bột á, cho nó mỏng một chút. Mình gói bánh á, cái phần bột nó sẽ đều hơn. Ở chính giữa thì bột nó dày, xung quanh cái viền nó mỏng. Sẽ gói bánh luôn ha. Phần nhân này nếu các bạn sợ nó sống á, thì có thể hấp khoảng 5-10 phút vậy đó, cho nhân nó chín trước rồi cái mình gói bánh cũng được. Rồi bây giờ các bạn sẽ nhìn ha. Đây là cái cách gói đơn giản nhất nè. Mình xếp từng cái mép bột, xếp cho nó đều vô. Một chút nữa ra cái múi bánh nó đều và nó nở lên á, cái bánh của mình nhìn nó cũng hấp dẫn nữa. Rồi cuối cùng á là chốt cái mối này, các bạn sẽ bóp cho nó chặt nha. Không thôi chút mình hấp nó sẽ bị bung á. Định hình cái bánh lại, cho cái bánh nó tròn đều. Và nhớ cho nó hơi vung lên chút nha, chừa hao nó xẹp xuống á. Gói tiếp cái bánh thứ hai. Đây cũng là cái cách thứ hai luôn. Cách này á, thì mình thấy á, nó sẽ hơi lâu hơn cái cách đầu tiên chút. Nhưng mà cái mép bánh nó cũng đều. Những cái múi bánh nó bung ra cũng đẹp luôn. Nó hơi lâu nhưng mà cái cách này nó sẽ dễ hơn. Cho bạn nào mới làm bánh bao lần đầu thì học cái cách này nó sẽ dễ. Mình xếp thành 8 cái cánh hoa. Rồi cuối cùng những cái cánh hoa các bạn sẽ dính, bám cho nó dính chặt vậy nè. Rồi xong rồi cái mình gị nó lên ha. Rồi cuối cùng chốt cái mối, bóp chặt tay để cho nó đừng có bị bung khi hấp. Định hình cái bánh cho nó tròn lại. Mình lót ở bên dưới miếng giấy dầu. Gói bánh xong á, thì các bạn phải chờ khoảng 5 cho đến 10 phút nha. Cái bánh nào mà mình gói trước á, thì các bạn sẽ cho vào cái xưởng mình đem đi hấp lần đầu tiên. Đây là cái phần bánh hồi nãy mình gói trước thì mình thấy cái cánh nó sẽ bung ra và cầm lên nó sẽ nhẹ hơn là được à. Chất vô trong cái xưởng. Mình sẽ chia ra làm 2 lần để hấp nha. Lần đầu mình hấp 6 cái bánh đầu tiên. Rồi các bạn bắt lên mình hấp. Và nhớ bắt sẵn nước sôi thì cái bánh của mình á, mình hấp 10 phút là nó chín nè. Đúng 10 phút thì các bạn tắt bếp luôn nha. Rồi mình mới mở nắp nhẹ ra. Thơm bánh bao quá nè. Đây là cái cách giúp cho bánh nó không có sốc nhiệt, bánh nó nở đều và trắng tinh luôn. Lấy cái khuôn đầu tiên ra ha. Rồi các bạn hấp tiếp cái phần bánh còn lại. Bánh mềm bông. Còn ấm nóng là mình ăn nó ngon nhất đối với bánh bao.
Mình thấy á, cầm lên nó nhẹ tên và nó xốp xọp luôn, cái phần da thì nó trắng. Bẻ ra cái bánh rất là xốp, không có dùng bột nở luôn. Phần nhân á, thì nó tụ thành một viên nè, là do mình dùng thịt sống. Còn các bạn xào thì nó hơi tơi rợi một chút, hoặc là hấp á, thì nó cũng thành một viên luôn. Xốp quá chừng nè. Bánh thơm phức bánh bao á, nó trắng là do cái phần bột là quan trọng, kết hợp thêm sữa tươi giúp cho cái lớp bột của mình nó trắng á. Nhân này mình chỉ dùng nhân thịt và củ thôi, các bạn cũng có thể luộc thêm trứng cút mình cho vào giữa. Bánh bao ngon chính là bánh bao lột da được dễ dàng, thì bánh bao của mình nó mới thành công. Mình hấp tiếp cái phần bánh còn lại xong rồi nè. 12 cái bánh, cái nào cũng nở đều, bông xốp và mềm. Cách làm này thì mình thấy đơn giản và mình làm chi tiết nhất luôn rồi đó. Thì mình chúc các bạn ai cũng có được món bánh bao ngon ngay tại nhà để thưởng thức. Làm vậy thì mình ăn bảo quản ngăn đông, mình ăn được khoảng 1 đến 2 tuần luôn á. Bây giờ thì xin chào các bạn nha. Nếu như chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký kênh ủng hộ mình.